Em chào cô, tớ chào các bạn. Mình tên là Hà Việt An. Sắp kết thúc năm học rồi, mình sắp chuyển về trường mới. Mình muốn gửi lời tới các bạn và cô và các bạn. Tớ chúc các bạn luôn luôn mạnh khỏe, học giỏi. Còn các cô luôn luôn mạnh khỏe, xinh đẹp và